Ở số lần trước, chúng ta đã tìm hiểu về hệ thống lọc nước UF tại Sinopec Việt Nam. Sau khi qua UF, nước đã đạt đến tiêu chuẩn cho nhu cầu sinh hoạt, nhưng để sử dụng cho sản xuất, nước cần qua một quá trình xử lý EDI để trở thành một loại nước đặc biệt hơn, đó là nước DI. Nước DI hay còn gọi là nước khử ion là nước có độ tinh khiết tương tự như nước cất, được tạo ra nhờ hệ thống EDI với những kỹ thuật như điện phân, trao đổi ion hay trứng cất. Ngày nay, nước DI được ứng dụng rộng rãi trong y tế, quy trình thí nghiệm, dược phẩm, mỹ phẩm, sản xuất linh kiện điện tử, chế biến thực phẩm, mạng và các quy trình công nghiệp. Hệ thống EDI của Sinopec Việt Nam đang là sự kết hợp kỹ thuật trao đổi ion cùng với công nghệ lọc nước RO thẩm thấu ngược để tạo thành hệ thống sản xuất nước DI. Để đảm bảo cho hệ thống EDI hoạt động ổn định và không bị hư hại, nước sau khi đi qua UF sẽ được tiền xử lý trước khi bước vào công đoạn tiếp theo. Hệ thống tiền xử lý của Sinopec được thiết kế với 4 line với công suất 30 m/h. Nước sẽ được bơm vào hệ thống filter 5 micron để lọc bỏ những tạp chất. Sau đó tiếp tục được đưa qua AC filter và softener để làm mềm. Trước khi đi vào hệ thống filter 5 micron thứ hai để đảm bảo nước đã thực sự sạch trước khi bước vào công đoạn lọc RO. Công đoạn lọc RO bao gồm 4 line với những lõi lọc được nhập khẩu từ LG Chem. Tại đây, nước được máy bơm công suất lớn đẩy vào các lõi lọc chứa màng thẩm thấu ngược kết cấu cuộn. Với kích cỡ khe lọc siêu nhỏ loại bỏ đến 99,89% lượng khoáng trong nước, đồng nghĩa màng chỉ cho phép nước tinh khiết đi qua. Chất cạn, kim loại nặng, chất hữu cơ còn sót lại trong nước sẽ được thải ra ngoài. Tại công đoạn lọc RO, nước tinh khiết sẽ được thu vào tanh lưu trữ RO với công suất 18 m/h. Tỷ lệ thu hồi nước sạch lên tới 85% với các chỉ số như độ dẫn điện conduct đạt dưới 10 microgiây trên cm, độ đục của nước turbidity, tổng lượng chất rắn lơ lửng TSS và độ cứng của nước rất thấp do đã được hệ thống UF xử lý rất hiệu quả. Khoảng 15% nước thải còn lại tại công đoạn lọc RO sẽ được tận dụng vào các quy trình khác phục vụ cho nhà máy, như quay lại hệ thống lọc thô để tái xử lý, thay nước tháp hút mùi, pha hóa chất và chỉ một số ít được đưa ra hệ thống xử lý nước thải. Cuối cùng, nước sẽ được bơm từ tanh RO qua hệ thống tia UV và vi lọc bởi hệ thống lõi lọc 0.2 micron để loại bỏ toàn bộ các vi khuẩn, virus gây bệnh trước khi được xử lý EDI. Hệ thống EDI của Sinopec bao gồm 42 mô-đun. Mỗi mô-đun bao gồm các thành phần chính là hạt nhựa trao đổi ion, các màng trao đổi ion và hai điện cực. Tại quá trình trao đổi ion, anode dương sẽ hút các ion âm như HCO3+, Cl+, SO4+. Cathode âm sẽ hút các ion dương như Na+, Ca2+, Mg2+, đẩy ra đường nước thải. Còn lại H+ và OH- sẽ kết hợp tạo thành nước siêu tinh khiết DI, chỉ chứa H2O phục vụ cho công việc sản xuất hàng ngày. Việc khử ion làm cho độ dẫn điện của nước giảm đi. Vì vậy, hệ thống EDI với cấu tạo bao gồm các hạt nhựa trao đổi ion làm cầu nối khiến cho quá trình trao đổi ion diễn ra hiệu quả hơn so với các kỹ thuật truyền thống. Quá trình EDI còn được tích hợp hệ thống ổn định độ pH, giúp nước luôn ổn định ở trạng thái trung tính với mức độ pH từ 6 đến 8. Ngoài ra, hệ thống xử lý nước siêu tinh khiết được lập trình điều khiển để có thể vận hành ổn định, linh hoạt bằng các chế độ tự động hoặc bán tự động, với các thông số được kiểm soát chặt chẽ bằng các thiết bị quan trắc tự động, lưu lượng, chất lượng, áp suất của hệ thống. Như vậy, sau quá trình EDI tại Sinopec, chúng ta thu được tới 95% nước siêu tinh khiết DI với chỉ số độ dẫn điện conduct dưới 2 microgiây trên cm. Độ pH luôn ổn định từ mức 6 đến 8 để ứng dụng vào các quy trình sản xuất tại công ty. Hàng ngày, với việc sản xuất linh kiện điện tử phải sử dụng một khối lượng lớn nước DI, nên việc tự sản xuất ra nước siêu tinh khiết sẽ giúp Sinopec chủ động về nguồn cung cấp để đảm bảo việc sản xuất diễn ra liên tục, đồng thời chủ động quản trị rủi ro đường ống, tránh những phát sinh tiềm ẩn. Mặc dù hệ thống EDI chi phí lắp đặt cao, nhưng việc đầu tư lâu dài sẽ giúp công ty tiết kiệm khoản chi phí rất lớn. Đây cũng là giải pháp mà nhiều nhà máy công nghệ đang lựa chọn. Hiệu suất sản xuất nước của hệ thống EDI luôn ổn định ở mức 95%. Nước thải được tuần hoàn để tái xử lý nên tối ưu nguồn nước đầu vào. Hệ thống được tích hợp điều khiển tự động, hoạt động liên tục, chất lượng ổn định nên chi phí vận hành và bảo dưỡng thấp. Như vậy, sau 3 video giới thiệu hệ thống lọc thô, hệ thống lọc UF và hệ thống sản xuất nước DI, chúng ta có thể thấy hệ thống xử lý nước dùng cho sinh hoạt và sản xuất tại Sinopec rất hiện đại, ổn định, an toàn, tiết kiệm chi phí và mang tính lâu dài.
Để tiếp tục series video giới thiệu về hệ thống xử lý nước, ở số tiếp theo, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị quy trình xử lý nước thải của Sinopec Việt Nam.